nữ một khi còn nói nhiều là vì trong đầu họ còn nhiều điều suy nghĩ. Một khi còn cằn nhằn thì là vì trong lòng họ còn quan tâm. Một khi còn nhắc nhở là vì họ còn ngổn ngang nỗi lo đối phương tổn hại sức khỏe, lo đối phương sai đường lạc lối. Còn một khi cô ấy rơi vào im lặng, trở nên ngoan ngoãn, biết điều một cách kỳ lạ, không phàn nàn hỏi han bất cứ chuyện gì, thì có nghĩa là trong đầu cô ấy đã không còn chuyện phải suy nghĩ nữa rồi. Em thường ghen với anh chỉ bởi những điều vô cớ như thế. Đôi khi là vì anh về trễ, quên nhắn tin báo trước cho em. Đôi khi là từ một dãy số lạ và anh nghe máy, nhưng sau đó lại chẳng kể cho em ai gọi đến tìm anh việc gì. Đôi khi là chờ mãi không thấy tin nhắn nào từ anh, lòng tự huyễn hoặc hàng trăm lý do khiến mình tò mò không yên. Âu cũng bởi có lúc cảm thấy bản thân mối quan hệ ấy thật chẳng an toàn, nhất là khoảng thời gian rời khỏi tầm mắt nhau. Có khi tôi thấy sự ghen tuông và chiêm hữu của người phụ nữ mãnh liệt đến mức thà có thể giết chết người họ yêu rồi giấu đâu mất xác, còn hơn để anh ta sống đó mà quá nhiều kẻ khác chạm vào. Hoặc là lắm khi ánh nhìn ghen tuông của người đàn bà đáng sợ đến nỗi chỉ muốn ẵm ngay cái đứa đang cười cười nói với người đàn ông của mình lên tầng cao nhất của tòa nhà, rồi nhẹ nhàng thả ả ta xuống, quay người cười khẩy rồi lặng thinh. Em không trách đàn bà hay ghen, cũng không có ý kiến về việc họ hay hờn dỗi, bởi suy cho cùng cũng vì lòng dạ yếu đuối, vừa sợ đánh mất người bình thường lại chẳng muốn nhìn thấy họ yêu chiều bên người khác. Đàn ông không phải ai cũng tốt, không phải ai cũng biết nuốt ngược vào trong mình cái tính trăng hoa. Nếu không đáp lại sự ve vãn của cái đẹp, thì cũng ngọt giọng ve vuốt những đàn bà ngoài người yêu người vợ của hắn. Đàn ông không phải ai cũng biết nghĩ cho người đàn bà bên cạnh mình, cũng chẳng có mấy ai thấu hiểu cho những điều đàn bà phải chịu. Nếu không muốn nói tệ hơn là chỉ biết trách hờn và giặt vặt lên những lần đàn bà giận dỗi. Điều sai lầm nhất của đàn ông chính là khiến đàn bà sinh lòng ghen ghét và tị nạnh với những người con gái khác bên cạnh anh ta, thay vì nói những lời dỗ dành để họ an tâm khi ở cạnh. Tiết nghĩ cũng tội cho đàn bà, chỉ bởi vì yêu ai đó quá nhiều, sẽ không đơn giản là bình lặng chờ đợi người đàn ông tìm đến, mà họ sẽ chủ động quan tâm mọi thứ xung quanh cuộc sống của anh ta. Họ sẽ học cách để ý đến từng mối quan hệ của người đàn ông ấy, rằng giờ đây họ đang bên cạnh ai, nói chuyện cùng ai, đang ngủ một mình hay cùng ai, đang im lặng đó để làm gì. Hay có thể họ sẽ nói vài điều giận dỗi, ghen tuông, lắm lúc lại ích kỷ, chỉ muốn giữ người đàn ông ấy cho riêng mình, nhưng suy cho cùng cũng chỉ vì yêu thương. Chỉ có đàn ông ngu ngốc mới chối từ, rồi cho rằng những điều đàn bà làm là phiền nhiễu. Hãy nhớ rằng, đến một ngày không còn thấy họ bên cạnh nữa, thì đó chính là khoảnh khắc họ dần bỏ cuộc và cần một người cho họ được thứ yên bình thật hơn. Đàn bà ghen mà nói ra, nghĩa là họ vẫn còn tình cảm và nhẫn nại để quan tâm đến. Còn khi họ nén hết tất cả vào im lặng rồi, có ra sao cũng chẳng muốn nói nữa, thì bạn nên chuẩn bị tâm lý cho một cuộc chia ly là vừa. Đàn ông vì người đàn bà khác mà khiến người yêu mình ghen tuông chính là cái tội. Đàn bà tha thứ thì dễ, nhưng sẽ chẳng còn nhiều tin tưởng cho kẻ phản bội thêm lần nào nữa. Cánh đàn ông nên nhớ, khi đột nhiên một cô gái bỗng trở nên hiểu chuyện, thì nghĩa là bạn sắp mất cô ấy thật rồi. Phụ nữ một khi còn nói nhiều là vì trong đầu họ còn nhiều điều suy nghĩ. Một khi còn cằn nhằn thì là vì trong lòng họ còn quan tâm. Một khi còn nhắc nhở là vì họ còn ngổn ngang nỗi lo đối phương tổn hại sức khỏe, lo đối phương sai đường lạc lối. Còn một khi cô ấy rơi vào im lặng, trở nên ngoan ngoãn, biết điều một cách kỳ lạ, không phàn nàn hỏi han bất cứ chuyện gì, thì có nghĩa là trong đầu cô ấy đã không còn chuyện phải suy nghĩ nữa rồi.
Phụ nữ không cằn nhằn khi lòng đã hết quan tâm, đủ để không cần ngó ngàng gì đến mọi chuyện của đối phương nữa. Họ không phàn nàn, không nhắc nhở người đàn ông của mình nữa, vì đã không còn lo lắng anh ta sống chết như thế nào. Điều đó cũng có nghĩa là, đối với họ, bạn đã trở thành một cái gì đó thật nhạt nhẽo như một người sừng. Phụ nữ là một tạo vật nhỏ bé, dễ thương và họ đặc biệt, vì cách họ yêu không giống bạn, cứ nhỏ bé mà luồn lách tận từng ngóc ngách trái tim. Nếu bạn không biết cách để đền đáp tình yêu ấy, thì đừng hỏi tại sao khi một ngày họ bỗng rời bỏ bạn. Các bạn thân mến, đây là bài viết của tác giả Thảo Ly. Nếu các bạn muốn chia sẻ nỗi niềm hay muốn truyền đạt tiếng lòng của mình đến với ai đó, thì các bạn có thể gửi bài chia sẻ của mình cho chương trình theo địa chỉ ngôn tình 3c@gmail.com. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn